Tiếng Anh lớp 8 Friends Plus bài 1A. Văn hóa. Culture. Culture. Thuộc về văn hóa. Cultural. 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 Thời trang. Fashion. Fashion. Hộp thời trang. Fashionable. Fashionable. Mạng xã hội. Social media. Social media. Người theo dõi. Follower. Follower. Thiết bị, dụng cụ nhỏ. Gadget. Gadget. Mốt nhất thời. Fad. Fad. Sự say mê ngắn ngủi. Craze. Craze. Người nổi tiếng. Celebrity. Celebrity. Chuyên gia. Expert. Expert. Giải quyết. Solve. Solve. Câu đố. Puzzle. Puzzle. Chủ đề. Topic. Topic. Truyện tranh. Comics. Comics. Bản câu hỏi. Questionnaire. Questionnaire. Mục đích. Purpose. Purpose. Xác định. Identify. Identify. Sân chơi. Playground. Playground. Đáng kinh ngạc. Amazing. Amazing. Hiện thời. Current. Current. Hướng dẫn. Instruction. Instruction.
báo. Article. Article. Sản phẩm. Product. Product. Sản phẩm kỹ thuật số. Digital product. Digital product. Cuộc đua marathon. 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 Thi đấu, tranh tài. Compete. Compete. Cuộc thi đấu, cuộc tranh tài. Competition. Competition. Người tham gia tranh tài, thí sinh, vận động viên. Competitor. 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 Năng lượng. Energy. Energy. Thói quen. Habit. Habit. Đoán. Guess. Guess. Phim hoạt hình. Cartoon. Cartoon. Đôi vợ chồng. Couple. Couple. Mô tả. Describe. Describe. Sự mô tả. Description. Description. Cá tính. Personality. Personality. Giải thưởng. Prize. Prize. Chiến lược. Strategy. Strategy. Thuộc về chiến lược. Strategic. Strategic. Thùng thình. Baggy. Baggy. Màu chàm. Indigo. Indigo. Khăn choàng. Scarf. Scarf. Đầy màu sắc. Colorful. Colorful. Có hoa văn, họa tiết. Patterned. Patterned. Giày thể thao. Trainers. Trainers.